Welcome to 5-Minute English. Today we will learn 10 phrases about healthy living. 1. Go to bed early. Đi ngủ sớm. 2. Reduce screen time before bed. Hạn chế sử dụng thiết bị trước khi ngủ. 3. Get up early. Thức dậy sớm. 4. Do exercise. Tập thể dục. 5. Drink enough water. Uống đủ nước. 6. Eat more vegetables and fruit. Ăn nhiều rau củ và trái cây hơn. 7. Think optimistically. Suy nghĩ tích cực. 8. Keep learning. Không ngừng học hỏi. 9. Keep smiling. Luôn mỉm cười. And 10. Close the day with gratitude. Khép lại một ngày bằng lòng biết ơn. Is it good for you? Thanks and goodbye.